em đặt mai đồ mới để ngồi kế chị Tâm nay đó. Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. Thôi chị Tâm nói chị giữ em quá là em rốt. Chị đàn ông quá mà. Thần tượng của em. Xin lỗi quý vị, xin lỗi.